That work right now. Okay, it's okay. See in your Facebook? Yeah, I see. I see already. Yeah. I don't see mine. See your Facebook. Everyone, you see in your Facebook? I don't see in mine. I don't know why. Yeah, it's okay. Yeah, it works. I see your Facebook already. Live stream already. Yeah. Sorry, everyone, we're late today because we have problem with Zoom. Yes, good now. Chào quý vị, hôm nay do sự cố của Zoom nên là Cẩm Nhung vào nhiều lần không có được, nên là thời gian bị trễ, nhưng mà hôm nay chúng ta giới thiệu để Cẩm Nhung đợi chút xíu anh chị em chia sẻ video. Hôm nay chúng ta có hai vị khách mời đặc biệt là Richard Bonell đến từ Úc và anh Trần Quý là hiện nay là anh là director của Evorich Việt Nam tại văn phòng tại Hồ Chí Minh. Và anh là tiến sĩ bên chuyên ngành về blockchain, cryptocurrency. Và đây Richard Bonell là một trong những người chuyên về cryptocurrency và về tư vấn tài chính và luật tài chính, nhưng mà ông có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực cryptocurrency và blockchain. Nên là hôm nay hai cách mà chúng ta có cùng một điểm chung, am hiểu rất nhiều về cryptocurrency. So Richard Bonell, can you please wait a little bit so people share this, because the last video, you know, and people thought we on, but now it's a new one. People don't know about it at the time. So can you please share this, share on your Facebook to your friend? Yep, I'm having a look, but I don't think I'm getting it. You don't see it? I talked you already. You see in my Facebook? You can see in my Facebook. Yep, hang on. Let me just. Send for you. Where are you? Okay. Đừng có admit ai nha. Có một số người ta vào. Okay, there you go. See that? Yep. Yep. Yeah. I can. Yep. I can see on. Yep. We're all there. Woohoo! Yeah. Finally, rồi. Quý vị, chị em chia sẻ hôm nay chúng ta có những hai vị khách mời rất là đặc biệt trong chương trình ngày hôm nay. Ông Richard hiện nay đang sinh sống tại Úc và một trong những leader là người là nhà đầu tư, là người rất am hiểu về lĩnh vực cryptocurrency. Đó lý do ông rất là hăng hái và vì do am hiểu nhiều về lĩnh vực này và là một chuyên gia về tư vấn tài chính, có nhiều năm kinh nghiệm, nên Cẩm Nhung trước khi mời ông vào chương trình hôm nay, Cẩm Nhung đã coi rất là nhiều chương trình của ông, nên là hôm nay với hân hạnh mời ông vào đây để chúng ta có buổi trao đổi sâu hơn về lĩnh vực cryptocurrency, về lĩnh vực về blockchain mà hiện nay tập đoàn chúng ta đang trên quá trình chuẩn bị STO lên sàn STO. So can you please introduce more about yourself, Richard? Me?
Not really. I'm 64 years old. I've sort of been self-employed person. And do you want me to say it in English, or are you going to You say translate? English because you can speak Vietnamese, because today we have two languages, English and Vietnamese. So I will Yeah. translate for you because I introduced you, but you can say more because now it's not late. So today we will talk about our mission with our company, why the reason why you become a member of the Evorich, and what we know about our blockchain, and when we what's going on right now. Okay. Well, what made me interested to join the company was, first of all, with the innovative transport that we got involved in initially. And then when Andre Harato outlined the plan that he had for Crew, that seemed to be very, very logical, and it was very easy to actually understand. So having set up and run businesses before, I guess I knew that maybe it wouldn't quite go as easily and as smoothly as what it was outlined in a description, but you knew that if everybody kept the focus and kept looking at what the end goal was, that we would eventually reach the end goal. The idea of creating a society of abundance is something that, when you look back in history, people have tried it many, many times. That whole theory of an abundant society providing for the community. But I think Andre Harato was able to harness the technology that has never been available before, where with the internet and with blockchain and things of this nature, for the first time, borders became irrelevant. The country that you lived in isn't as important anymore to our world community, because with the internet, it brings us all so much easier together. And then with blockchain and the developments and the growth in that, it makes it even easier to bring people together. So that was something that I could see could really work, but would really have a benefit. Yes, thank you, sir. Let me translate. Cẩm Nhung tóm tắt lại. Ông Richard nói là lý do tại sao ông đam mê và cảm thấy yêu. Cẩm Nhung có thể dùng từ đam mê vì trong rất là nhiều cái buổi webinar của các nước ở Mỹ, ở Úc và các nước, thì Cẩm Nhung thấy ông là luôn luôn có mặt và luôn luôn là người có những câu trả lời rất là đại khái là Cẩm Nhung viết được cái sự am hiểu rất là sâu sắc của ông trong lĩnh vực cryptocurrency, bởi vì là một chuyên gia về tài chính và am hiểu về cryptocurrency, nên ông nói là khi mà tôi tham gia New thì tôi thấy ở tập đoàn chúng ta những cái việc mà ông anh đây đang làm và đang làm rất là phù hợp, và với đưa thiên nhiên và con người trở lại gần gũi với nhau hơn, và có những cái chiến lược phát triển mà không nơi nào có. Đó là điều mà ông cảm thấy rất là hân hạnh khi là thành viên của tập đoàn New. Đây là Cẩm Nhung tóm tắt lại, ông nói hơi dài. Yes. Okay. Do you want me to keep going? Yes. So you talk and I can say yeah, just say for people. Yep. And then with the way the company, with what I studied in school, with studying economics and accounting and things like that,
the understanding of building portfolios and balanced portfolios made a lot of sense to me, and having what we call there's two types of security tokens, and there's a single security token, which is one that is backed by a specific industry. It might be real estate, or it might be precious metals, or it could be, it's generally one thing that backs that token. But we created a native to our company token, which is a token that has many different things that back it. That also made a lot of sense. And it made, for me anyway, something that seemed like a very good thing to invest in. Tôi là một người chuyên gia tôi lĩnh vực về tài chính kế toán, thì vì là am hiểu về lĩnh vực này nên mà khi tôi thấy những cái lĩnh vực đầu tư của tập đoàn NEEW-EVORICH thì tôi thấy đây là những cái lĩnh vực về tài chính, về địa ốc, về rất là nhiều ngành nghề. Chúng ta thấy chúng ta có mỏ vàng, kim cương, bất động sản, nhà hàng, khách sạn, những cái lĩnh vực mà hầu như một số là không có đối thủ cạnh tranh, chẳng hạn như kim cương, sản xuất kim cương nhân tạo. Quý vị thì Cẩm Nhung nói thêm để quý vị có thể hiểu hơn, nếu mà ai mà người mới. Cẩm Nhung nói thêm về vấn đề này. Anh chị em nên chia sẻ hôm nay cả hai vị này là một trong những, cả hai đều có rất là am hiểu nhiều về cryptocurrency và lĩnh vực về blockchain. Anh chị em chia sẻ, tại vì chắc có lẽ là trẻ nên là nhiều anh chị em không có biết. Anh chị em nên chia sẻ để nhiều người biết hơn tại sao ông Richard Bonell là một người chuyên về tài chính và chuyên về blockchain, và tại sao ông là hiện nay là thành viên, là một leader, là một người chia sẻ rất là tích cực cơ hội này cho nhiều người ở Úc và nhiều nước trên thế giới. Và anh Trần Quý đây là một chuyên gia, anh có bằng tiến sĩ chuyên gia về blockchain và cryptocurrency. Đây là chuyên môn sâu của anh. Hiện nay anh là director của Việt Nam, của Việt Nam NEEW Việt Nam. Hiện nay chúng ta vừa có văn phòng chính thức tại Hồ Chí Minh, nên là cả hai người là một trong những người rất là am hiểu về lĩnh vực này, và tại sao chúng tôi có mặt ngày hôm nay. Okay. Yeah, and just the final thing which made me really look at well, when I looked at it, it was swig with the time when I looked at it, and then we've sort of gone to various name changes. But the other thing was the education, and the education is actually, I think sometimes it gets lost in all the talk of tokens and blockchain and exchanges and all this sort of stuff, that sometimes what we can learn gets lost. Now, I was a very fortunate person. It's never been difficult for me to make money. I've made a lot of money, but I was a really bad saver, not really good at saving money. And so one of the things that I learned, and when I did Master Profit, one of the things which was the greatest learning experience for me with being involved with when it was SWIG was learning how to actually put principles in place to save money. And that was a really big important thing for me, because I could see with where the company is going, and it is going in that direction, that those who do properly get involved are going to make a lot of money. But I have known from my own life that making a lot of money doesn't necessarily mean you're going to have a lot of money. And so it was very important to me to not only be involved with something that will help me make a lot of money, but to be involved with something that taught me how to keep it. Yes. And that was very important. Let me translate.
Mặc dù ông là chuyên về lĩnh vực về tài chính, kế toán tài chính, nhưng mà ông nói khi mà trở thành là thành viên, là nhà đầu tư của NEEW-EVORICH, ông cảm thấy ông học rất là nhiều điều. Ông đã từng kiếm rất là nhiều tiền, nhưng mà khi ông tham gia học lớp Master Profi thì ông mới thấy là đây là nơi để dạy cho ông cách giữ tiền. Vì chúng ta làm việc kiếm tiền nhiều mà chưa chắc chúng ta giữ được tiền, và điều đó chúng ta đã có được khi chúng ta tham gia trở thành thành viên của tập đoàn NEEW, và chúng ta được tham gia khóa học tài chính của tập đoàn và sở hữu những cổ phần của tập đoàn. Đó là điều chúng ta sẽ thấy rất là ngạc nhiên ạ. Một là chuyên gia về tài chính, một chuyên về lĩnh vực về tài chính kế toán ngân hàng, nhưng mà lại với Master Profi, ông không phải là người đầu tiên nói về điều này, và rất là nhiều người để chuyên ngành có bằng thạc sĩ, thậm chí tiến sĩ về tài chính vẫn là học những cái bước học đầu tiên khi trở thành thành viên của tập đoàn NEEW-EVORICH. Để chúng ta thấy ngạc nhiên không ạ? Đây là những cái bài học chỉ có ở NEEW chúng ta mới học được, là cách kiếm tiền, cách giữ tiền và vận hành đồng tiền để gia tăng tài sản thêm nhiều lần. Và điều này chính ông Richard Bonell là một chuyên gia về lĩnh vực về tài chính kế toán tại Úc, ông cũng đều có cái suy nghĩ như thế. Và riêng Cẩm Nhung cũng cho rằng đây là một điều rất là nhiều người, và bản thân Cẩm Nhung cũng học được rất là nhiều từ tập đoàn NEEW-EVORICH. Yes. Yeah. And now I get to listen to Tran, who is an expert in this new area that we're moving into with the heavy involvement in cryptocurrency. And we get people like Tran join the company, which gives me a lot more value in education and knowledge. And so it's really good, great to listen to, like when you listen to Maria. Now, sometimes for me, I've got to maybe listen to what Maria says twice, because I don't understand it necessarily to the way she's describing it the first time round. But she's very patient, and the company is very patient in helping us learn. And I think that's just great, because so many people are moving into a new area that they've never been into before, and we don't rush people. When I was learning trading, my mentor, I had to make 300 trades at a strike rate of 80%, a success rate of 80%, before I could actually start trading with money. And so you learn patience, you learn diligence, you learn to study, you learn to listen. And the company is very interested in giving the information to people if they want to listen. It's up to us to listen, but there is a lot of information that the company give out all the time for anybody who actually wants to listen. Yes. Không riêng gì chúng ta thấy là những khóa học về tài chính chúng ta, ông nói ông càng học thì ông cảm thấy là khi công ty chúng ta chuyển qua về blockchain, về SEO, thì ông học hỏi, vì ông chuyên gia, không phải là người chuyên gia về crypto giống anh Quý, nhưng mà ông là một người về tài chính kế toán. Nhưng mà những ngày khởi đầu ông bắt đầu học hỏi rất là nhiều. Nhưng mà ông thấy ở nơi tập đoàn chúng ta là một tập đoàn rất là nhân văn, và kể cả Maria, những người chuyên về lĩnh vực blockchain của tập đoàn chúng ta, giám đốc bên bộ phận về blockchain, thì là rất là kiên nhẫn. Mặc dù có những lúc ông nghe lần đầu tiên, lúc thời điểm đầu thì ông không hiểu, và càng nghe ông càng hiểu. Và ông thấy ở đây có một sự là tập đoàn chúng ta rất là kiên nhẫn để dạy cho tất cả mọi người, hướng dẫn cho tất cả mọi người rất là tận tình, để mọi người cùng hiểu về giá trị của crypto của chúng ta, blockchain của chúng ta như thế nào trước khi lên sàn SEO. Đây là một điều ông thấy rất là nhân văn ở tập đoàn NEEW chúng ta. Hiện nay chúng ta Evorich. That's my story. Yeah.
Thank you. Đây là câu chuyện của tôi. Thật ra ông rất là khiêm tốn, vì ông mặc dù những ngày khởi đầu ông cũng là người học, ông nói là tôi phải học rất là nhiều, vì chuyên ngành của ông không phải là về crypto hoặc là về blockchain, nhưng mà sau khi nhiều buổi mà Q&A trả lời hỏi đáp ở bên Mỹ và các nước thì Cẩm Nhung theo dõi, và chồng của Nhung là Devin thường luôn nói đây là một người rất là giỏi, và Cẩm Nhung bắt đầu mới tò mò ông như thế nào, và Cẩm Nhung đã theo dõi những cái buổi có mặt của ông bên webinar, các chương trình Cẩm Nhung đều theo dõi, thì thấy ông là một người rất là am hiểu về lĩnh vực cryptocurrency, mà đấy tất cả đều học và chúng ta cũng đều còn hỏi. Thank you very much. I will come back to you later. Okay. Now come back to Quý, anh Quý. Rất là nhiều anh chị em chắc chúng ta chưa có biết, ngày hôm qua, ngày thứ Bảy là tập đoàn chúng ta đã chính thức khai trương văn phòng tại Hồ Chí Minh, số 26-28 đường Hàm Nghi, quận Nhất, với tên gọi API NEEW-EVORICH. Chúng ta hiện nay New đổi qua Evorich, đúng không ạ? Chúng ta có thể là API NEEW-EVORICH Việt Nam. Và anh Quý đã được ông anh Ray chỉ định là director của tập đoàn chúng ta tại Việt Nam. Nên hôm nay anh chị em nào chưa biết thì chúng tôi Nhung giới thiệu với mọi người. Và anh là một người có chuyên gia rất là sâu về lĩnh vực cryptocurrency và kỹ thuật số, đó là chuyên ngành chính của anh, và anh có nhiều lĩnh vực khác nhau, mà lĩnh vực chính và cao nhất, chuyên sâu nhất là về cryptocurrency, đúng không ạ? Và anh Quý là Cẩm Nhung đã gặp anh, biết anh từ trước khá là lâu, và Cẩm Nhung ngưỡng mộ anh vì Cẩm Nhung thấy biết anh là một người có tâm. Đây là điều Cẩm Nhung mời anh vào cùng tham gia trở là thành viên của tập đoàn chúng ta, vì tập đoàn chúng ta là một tập đoàn nhân văn, và chúng ta kể cả CEO anh Ray và chúng ta tất cả chúng ta làm với cái định hướng là đưa 30% ít nhất là 15 dân số trên toàn thế giới trở thành thành viên của tập đoàn New, và 30% nền kinh tế toàn cầu là thuộc về tập đoàn New. Đây là một chiến lược rất là lớn quý vị. Đây là rất là lớn quý vị, có thể nhìn lại dân số chúng ta hàng tỷ người, nhưng mà ông dám đưa ra cái chiến lược là chúng ta 15% dân số toàn cầu trở thành là thành viên của tập đoàn New. Đây là một chiến lược rất là táo bạo và rất là lớn. Cẩm Nhung rất là thấy là ở đây một sự táo bạo, và để làm điều đó ông đã dần dần biến những cái ước mơ, biến những cái chiến lược đó thành hiện thực bằng những cái lĩnh vực tập đoàn hiện nay đã và đang đầu tư. Đó là cái điều hôm nay Cẩm Nhung giới thiệu anh Trần Quý. Anh có thể giới thiệu thêm về anh không ạ? Xin chào tất cả các anh chị. Quý thì hiện nay là mình cái chuyên ngành của mình là về mảng kinh tế số, mà những cái hướng mình đang làm việc ấy thì về crypto and blockchain, về blockchain economy đấy. Thì nay Quý cũng vừa là cộng tác cho NEEW-EVORICH, vừa là làm những cái dự án chuyên sâu về cái mảng crypto này, đặc biệt như những cái xu thế là về ngân hàng số này, về các cái blockchain platform đó. Vâng, và một cái nữa thì cái lợi thế của mình là mình chuyên về business coaching, đó là mình chuyên đi tư vấn cho cái doanh nghiệp. Yes. So you say he have PhD degree in economics, right? It's like but this man field is about blockchain and cryptocurrency, and he is a business coaching for business for the company and before. Yes. Thì rất là vui là trong cái xu thế của cái ngành này á, thì cái Evorich đã nắm bắt được cái tình hình. Quý gọi đây là một cái cuộc cách mạng á, nó không những ở toàn cầu mà nó phát triển rất là mạnh ở những cái khu vực mà châu Á Thái Bình Dương đó. Somebody sign account. Can you please ai sign vào cái account này ạ? Bạn là các anh chị nào sign vui lòng ra.
Các anh chị nào đang sign up vào account có truyền thông mà có người nào đang sign up vào truyền thông các anh chị nào vui lòng là sign out ra. Cẩm Nhung thấy có báo là có người sign up vô ạ. Hiện nay Cẩm Nhung đang dùng Zoom truyền thông của Việt Nam. Các anh chị nào vui lòng, hồi nãy Cẩm Nhung thấy có ai đang sign up vào, các anh chị vui lòng sign out dùng Cẩm Nhung ạ. Các anh chị còn thấy trên Facebook không ạ? Sorry, somebody sign into. Anh Anh vẫn đang thấy trên Facebook. Anh chị nào vui lòng sign out ra. Sorry, let me lock the Zoom. Okay. Sorry. Let me lock the Zoom. Sorry, xin chào, xin các anh chị vừa đợi chút xíu để Cẩm Nhung lock the Zoom. Các anh chị nào đang sign up, đang sử dụng cái Zoom vui lòng không sử dụng ạ? Ok, yeah, continue. Sorry. The Zoom, I have Zoom to my team. You know, we had two Zoom, but they keep you this one. I told them this time for live stream. Okay, thank you. Dạ, anh Quý tiếp ạ. Xin lỗi ạ. Rồi, xin lỗi các anh chị. Bây giờ cứ tiếp tục ạ. Thì trong cái xu thế của toàn cầu về cái gọi là cuộc cách mạng công nghiệp á, thì Việt Nam lẫn những cái nước mà châu Á Thái Bình Dương á, thì không có đứng ngoài cuộc, thậm chí là cái khu vực này á, còn tiến mạnh hơn rất là nhiều so với những cái nước khác nữa. Và trong cái xu thế này á, thì cái đặc biệt là cái mảng kinh tế số và cái mảng mà về blockchain thì nó rất là phát triển, đặc biệt ở cái thị trường Việt Nam và những cái nước lân cận. Thì điều đó thì cho thấy là khi mà cái Evorich mà phát triển ở những cái nước như Việt Nam hay là những cái nước như là Úc rồi những nước xung quanh, đây là một cái xu thế và là một cái điều kiện để làm gia tăng nhanh cộng đồng đó. Cẩm Nhung có cần dịch không ạ? You say technology and blockchain and high technology in Asia Pacific, so it's maybe it's improved more, you know, than other, you know, country. So that is what he concerned about when I tell him about Evorich. So when he learns, so he say, oh, this one in his field. So we have to what, you know, going on is very, you know, interesting. That's why he joined. Khi mà cái xu thế mà thanh toán điện tử ấy, là nó ra đời, tức là cái e-commerce đó, là thanh toán online đó, nó ra đời thì cộng thêm những cái nó làm phát sinh ra rất là nhiều cái nhu cầu về thanh toán trong nội bộ. Ví dụ như những cái hệ sinh thái nội bộ họ thanh toán lẫn nhau, chỉ khi nào mà người ta đi ra ngoài thì người ta mới dùng cái tiền quốc gia, thì đó là cái xu thế chung. Và cái xu thế đó nó làm cho cái việc mà các gọi là các group, các cái cộng đồng á, nội bộ cộng đồng, người ta gia tăng cái tiền điện tử lên đó. Thì Evorich cũng là một trong những cái đơn vị, một cái công ty mà muốn là phát triển cái hệ sinh thái và dùng cái đồng tiền CRU để mà lưu thông trên hệ sinh thái của mình. Đây là cái xu thế phát triển chung của toàn thế giới. Dung dịch đi. Yeah, the trend is the same with right now the world, you know, improve in high technology for money, for banking, you know, and that's what we do right now. So we saw in our company we have some, it's very interesting, and like you see our blockchain, you know, very fast, you know, and all of that is very suitable with modern technology right now. Thì đó là cái xu thế chung. Và khi mà chị Cẩm Nhung giới thiệu về cái hệ sinh thái của Evorich cũng như là cái CRU, thì tôi quan tâm và tôi thấy là đây là một cái xu hướng đi rất là mạnh, và đặc biệt là thấy được cái tầm nhìn là phát triển một loạt những cái hệ sinh thái của Evorich
để làm sao để cho cái cộng đồng mạnh lên. Từ cái việc mà cộng đồng mạnh lên thì cái nhu cầu sử dụng cái đồng CRU để liên thông giữa cái hệ sinh thái nó càng là nổi lên nhiều hơn, và đó là lý do mà tôi thấy được là cái tiềm năng trong tương lai của cái đồng CRU. When we tell him about this with technology and blockchain, what we are doing right now, we have many portfolio, and that portfolio, you know, we can yield around its yield. We have portfolio, you know, its access, it's improve CRU value. So it's very strong, you know, access. We have many. That's what impressed him. So that's what he feel. This is one of the best in the future. That's why he joined. Hiện nay crypto trên thế giới người ta sẽ đi theo hai cái nhóm. Một cái nhóm người ta gọi là nhóm tài sản số, tức là cái digital asset, hoặc là nhiều người còn gọi là security token, hay là nói như tiếng Việt thì gọi là thẻ chứng khoán. Một cái dạng thứ hai nữa là thẻ tiện ích, người ta gọi là utility token, là để mà thanh toán giữa các cái hệ sinh thái với nhau. Thì cái hướng này nó gồm có hai cái hướng nhỏ, tức là dùng để làm đồng tiền thanh toán. Tức là trong cái định nghĩa mà các nước họ pháp lý họ định nghĩa đấy, thì người ta nói là dùng để mua dịch vụ và hàng hóa trên một cái hệ sinh thái hay là một platform nào đó. Một loại thứ hai là dùng để truy cập vào một platform nào đó để dùng các cái dịch vụ, ví dụ như dịch vụ công, dịch vụ hành chánh. Thì đó là nhưng mà thực ra là ba cái loại cryptocurrency hiện nay. Thì cái tôi đánh giá là cái CRU thì nó nằm ở cái dòng thứ hai, tức là dùng để mua hàng hóa và dịch vụ trên một cái hệ sinh thái nào đó. Thì nó tương đương với lại cái gọi là tiền. Cái đó là đúng nghĩa gọi là tiền quý vị. Vâng. Thì chúng ta anh nghĩ chúng ta có đó là chúng ta có utility token. Utility token ở trong tập đoàn chúng ta là UNTP, đấy là utility token anh Quý đang nói. Và digital asset là chúng ta lên sàn theo hình thức STO, là security, là chúng ta có hệ sinh thái. Đây là cả lĩnh vực anh Quý đang muốn nói tới, là chúng ta đều có hội đủ. So he talk about right now and on the blockchain, the most of the company they focus on two things: is digital access. So we have many portfolio, and we use the utility token. That's what UNTP we have right now. So that's why we have the most, the right now the modern the world needs for cryptocurrency. Hiện nay thì cái tình hình chung của các nước trên thế giới thì chúng ta biết là mấy năm nay thì hầu như các chính phủ đều vào cuộc và là để xây dựng cái bộ gọi là bộ tiêu chuẩn, bộ khung cho cái cryptocurrency, tức là bộ khung cho cái tiền mã hóa này, và đa phần các nước đều ủng hộ. Và Quý nghĩ là trong đầu năm sau, hoặc là chậm lắm là giữa năm sau, thì là rất nhiều nước sẽ ban hành ra cái bộ là khung pháp lý về cái tiền mã hóa, tức là khung pháp lý về cái cryptocurrency của mình. Ở Việt Nam thì tôi nghĩ là cũng không nằm trong cái ngoại lệ đó, và đó là một trong những cái tin mà để cho chúng ta thấy rằng là cái tập đoàn Evorich khi mà phát minh ra cái CRU là một cái hướng đi rất là đúng. You say the most of the country they accept cryptocurrency right now, and he guess he believe next year some more country will accept cryptocurrency, and even Vietnam is the same, will be soon. Vietnam will accept cryptocurrency in Vietnam. That's what the future he gets, because based on his knowledge, so he believe in a couple more years will be more. That's what our company Evorich New doing right now. It's the right time and the right place, and it's good. Và một cái đặc thù nữa là hiện nay thì cũng có khá nhiều, trên thế giới có khá nhiều cái công ty mà người ta phát hành ra những cái đồng cryptocurrency. Tuy nhiên cái lượng công ty mà có cái hệ thống đào tạo về tài chính, về cryptocurrency và nhiều cái kiến thức khác, kiến thức về sử dụng đồng tiền thì rất là ít.
và cũng rất là vui mừng là Evorich là công ty có cả một cái gọi là academy về những cái bài đào tạo này. Đó là cái thế mạnh của chúng ta. Yeah. So we have many fields, especially academy. So we train people about, technology, about financial, something like that. That is the most important thing in our portfolio we have. Và cái nhiệm vụ của chúng ta để là giúp cho chính chúng ta phát triển mạnh hơn, đồng thời là giúp cho công ty Evorich trở thành một cái công ty bền vững. Thì nhiệm vụ chúng ta là phải tập trung tham gia những cái khóa học để có nhiều cái kiến thức hơn trong cái việc là vận hành cái hệ thống của mình, cũng như là giữ cái tiền của mình có được sau này. Cảm ơn ạ. So most of our member, we need to learn more, know about blockchain, to know more about cryptocurrency, and to know how to keep the money. And it's improve money, like you say. That's why you learn too. I learned too, right? That's what I say. Okay, thank you. Thank you. Wait. So now I come back to Richard Bonell. Can you tell us more about what we are doing right now about World CRU, about UNTB, about you at DU, and what's going on right now, please? Okay. I think it's a very, very exciting time, because we have something that in CRU, in the CRU token, which is it's a gateway to World CRU, which is a security token. Now, under the normal rules of buying security tokens, most of us wouldn't qualify to be able to buy them, because we aren't sophisticated or accredited under the guidelines of the Security Exchange Commission. But by having a CRU token that can be converted to a security token, and yes, we have to go through the 365-day lockup period, but it's going to give us and a few people over the next few months an incredible opportunity to own something that very few unsophisticated investors ever get to own. And that's something that is really, really important. And what adds to the importance of it is because we can stake that and be rewarded with UNTB, it gives us the chance to hold on to it for a lot longer, rather than just a lot of security tokens. And I think Tran would be able to tell us this, that a lot of security tokens, the only time you get any value from them is when you sell them. You hopefully are going to sell them at a price higher than what you bought them. And so we have a security token that it's where we're heading with it, that returns you an income, returns you value while you're holding it. So not only will you, should you ever want to sell them in the future, not only will you get value from that, but while you're holding it, you're also getting income and value. Hiện nay tôi cảm thấy rất là excited, rất là phấn khởi vì những điều tập đoàn đã và đang làm hiện nay. Chẳng hạn chúng ta thấy hiện nay chúng ta đang có CRU, và sắp tới chúng ta sẽ convert, tức là chuyển qua thành WCRU, để chúng ta, đó mới là thực sự là security token. Khi chúng ta để được Ủy ban chứng khoán, là kêu là viết tắt là SEC, Ủy ban chứng khoán quốc tế có trụ sở tại Washington DC của Mỹ, chấp nhận để chúng ta lên sàn theo hình thức
thì chúng ta sẽ chuyển đổi qua World Share Yield, và lúc đó là thời điểm trong vòng 365 ngày là theo đúng quy định của tập đoàn. Chúng ta những cái đó là chúng ta sẽ thời điểm đấy là thời điểm chúng ta Share Yield chúng ta là nằm ở 365 ngày đấy, và chỉ có tập đoàn là được bán cái share yield đấy trong vòng 365 ngày. Nhưng mà trong 365 ngày đấy chúng ta lại đem đi gửi, kể cả lock và unlock là mở khóa và khóa, chúng ta đều đi gửi để lấy UNTP. Đó là UNTP, đó là một nguồn thu nhập rất là lớn và rất là thụ động. Đó là do thu nhập thụ động mà sẽ mang lại những cái lợi nhuận và những cái thu nhập hàng kỳ, định kỳ cho chúng ta rất là lớn. Trong khi chúng ta hold, có nghĩa là chúng ta đã biết chiến lược lâu dài của tập đoàn là giá trị trong 5 tới 10 năm nữa có thể tăng tới trên 1.250 đô la, hoặc có thể nha, đây là cũng như đang có thể, mà cũng phân tích rõ hơn cái gì biết để hiểu hơn về những điều ông nói. Có thể tăng lên một đồng, một cái cổ phần, một ru có thể lên đạt tới giá trị là một đồng tiền vàng 35 gram. Đó là lý do tại sao chúng ta thấy trong cái office chúng ta có cái gói về 35 gram vàng, vì ông tin rằng đây là ông bên đây tin rằng một ngày nào đó sẽ có rất nhiều người, có rất ít người, chỉ hơn 300 người trên thế giới sở hữu cái đồng tiền vàng này. Đó là kỷ niệm đồng với giá trị một ngày nào đó tập đoàn chúng ta, cổ phần chúng ta đạt giá trị 35 gram vàng một cổ phần. Đây là giá trị rất là lớn. Đó là điều mà ông nói. Trong khi chúng ta hold là chúng ta chờ đợi giữ lại cái số tiền. Thông thường nếu chúng ta đầu tư vào những cái crypto khác thì chúng ta trong khi chờ đợi chúng ta không có gì cả. Nếu mà ai muốn bán thì bán, mua rồi bán, mua bán, không có gì cả. Còn riêng với crypto chúng ta, một khu là một cổ phần, chúng ta có được cổ tức từ việc tập đoàn đầu tư vào những cái hệ sinh thái, và chúng ta có cổ tức nữa ngay cả những cái thời gian mà chúng ta chuyển qua giai đoạn security, là chúng ta chuyển qua WCRU là grow đó, Việt Nam chúng ta grow, thì trong thời điểm đó chúng ta vẫn có cổ tức. Việc tập đoàn giao dịch chúng ta đều được có tiền nha quý vị. Nhắc lại, rất là nhiều anh chị em đang lầm tưởng là chúng ta không được gì cả. Không, ông khẳng định lại và Cẩm Nhung nói lại luôn, ông là một chuyên gia về tài chính rất là am hiểu, và hiện nay ông là 64 tuổi, là một người có rất là nhiều kinh nghiệm trong nhiều lĩnh vực và đã từng làm việc trong những cái tập đoàn lớn và chuyên về tài chính, kế toán, ngân hàng. Và hiện nay vì cái am hiểu về tài chính và ông bắt đầu nghiên cứu rất là chuyên sâu về cryptocurrency, và ông hiểu rằng đây là tập đoàn đang đi cái chiến lược rất là lớn, nên là trong thời gian chúng ta giữ lại, chúng ta đừng có nên bán. Vì khi chúng ta gửi, khi có workflow chúng ta đi gửi thì chúng ta nhận được UNTP. UNTP là cái hồi nãy anh Quý mới nói là cái token tiền ích để chúng ta có thể dùng để mua bán. Ví dụ chúng ta có hệ sinh thái hiện nay là hơn 20 hệ sinh thái, đúng không ạ? Sau này chúng ta có nhà hàng này, khách sạn này, chúng ta đi mua vàng này, kim cương này chẳng hạn. Những cái mà chúng ta đã thấy dễ nhất, hoặc là chúng ta đi đạp chiếu phim, nếu tập đoàn chúng ta có phim, chúng ta có thể sử dụng những cái USDT token này, đúng không ạ? Thì tạo nên cái dòng tiền, thì tập đoàn sinh lợi thì tập đoàn chia về cho chúng ta, đúng không ạ? Và cái UNTP chúng ta đang nắm giữ, chúng ta cũng được bán được quý vị, nên là chúng ta có nhiều nguồn income khác nhau. Nên là các anh chị 365 ngày đấy chúng ta chuyển đổi, chúng ta vẫn có tiền. Đó là điều ông muốn nói, là trong khi chúng ta hold, chúng ta giữ lại cái số chúng ta có, chúng ta vẫn được tiền cổ tức hàng kỳ, có thể là hàng tháng, hàng quý. Đó là do quy định của Ủy ban chứng khoán. Và trong khi chúng ta chờ đợi giá tăng tới hàng 10 đô, 100 đô, hoặc có thể là 1.000 đô nếu chúng ta để lâu, thì điều đó có thể xảy ra quý vị. Đây là chúng ta đang giả sử giá nào chỉ cần 1 đô chúng ta đã lời rất là nhiều, đúng không ạ? Nên chúng ta, đây là cái chiến lược tập đoàn có thể tăng hàng trăm, hàng ngàn đô là điều có thể, theo đúng cái chiến lược của tập đoàn. Vì để làm điều đó, và song song ra tập đoàn chúng ta đang đầu tư rất là nhiều lĩnh vực khác nhau nữa để đạt được cái giá trị mà chúng ta mong muốn ban đầu. Yes. Sorry, I had to explain detail more because most people they don't understand. They say 360 day unlock share yield. They say, oh, I don't have anything to leave. I don't have money. You know, they afraid they sell all. That's what I want people keep it. That's why I have. Yeah, well, that's the beauty of the UNTB.
because the UNTB will provide, if they want to, they will provide them with an income. They can sell the UNTB and keep their security token. Or if they, what Andre has put together is very, very, very clever, because we can put our unblocked, we can put some of our crew and we can put it into our crypto wallet, and we can leave it as block crew, and it will thaw out. And so we will get a small percentage of it if we need to sell, to make money, to earn money, while we have our block crew convert to world crew and let it begin its 365-day process before it starts thawing. So you have a few of your crew unlocking to allow you to sell them. You have your UNTB, which you are being rewarded because you've converted to world crew and you've staked them. So you've got some crew that is unlocking. You've got your UNTB, which you can then sell. And then slowly over the next 12 months, as it gets closer and closer to the world crew unlocking, we have this process of this whole 12 months where we have access to money if we need to. If we need money during this switchover process, what Andre has created for us is an ability to have access to money through the whole process. And that's very, very, that's great. And yeah, absolutely. And just before we do this, a lot of us are going to get a lovely, nice little bonus from him, which is just an extra little gift, which we can use in this period. It's really, really, it's very, very clever what has been created for us, because if you're a situation like my situation, I'm what you would call, I'm asset rich, but I'm cash poor. So I need some money. You know, it would be nice for me. That's what I would like. So I can do this thing with the UNTB and unlock crew, and particularly with this bonus crew. I can balance out the next 12 months and be getting money the whole way through, the whole time this next 12 months unfolds. And that's just beautiful. Me too, I think so too. Ông nói là thật ra những cái điều mà tập đoàn đang làm đây là một điều rất là tuyệt vời. Ông dùng cái từ beautiful là điều rất là xinh đẹp, tuyệt vời. Thật ra là điều mà ông nói là ông Andre rất là thông minh. Ông dùng từ clever có nghĩa là lanh. Ông vẫn giữ luật của bên Ủy ban chứng khoán, đúng không ạ? Bữa Cẩm Nhung, ai có theo dõi những cái chương trình Cẩm Nhung đã nói, ông vẫn phải giữ luật quy định của tập đoàn, quy định của Ủy ban chứng khoán quốc tế. Nếu chúng ta muốn lên sàn lớn thì chúng ta phải giữ đúng luật, đúng không ạ? Mà luật chúng ta luật của quốc tế, nên là chúng ta phải đúng luật là quy định 1 năm 365 ngày. Khi chuyển qua bên security token chúng ta sẽ giữ đấy. Nhưng mà trong quá trình đấy ông vẫn tìm cách ông lách luật để nhà đầu tư có tiền để chi tiêu trong quá trình chờ đợi giá tăng, đúng không ạ? Trong 365 ngày đấy chúng ta vẫn đi gửi, có quyền được gửi vì ông vẫn làm đúng luật, và ông nói tôi vẫn có những cái quyền khác là tôi cho nhà đầu tư đi gửi và nhận về UNTB. Cái UNTB đó là chúng ta, nếu ông nói nếu cần tiền lắm chúng ta mới bán. Và trong quá trình trong suốt, nếu chúng ta bán từ từ, khi chúng ta có UNTB từ từ chúng ta trả về,
thì chúng ta có tiền chi tiêu xài suốt trong quá trình 12 tháng chúng ta đóng khóa, nên chúng ta khóa đấy, nên chúng ta nhiều anh chị em Cẩm Nhung nghe thấy là care công ty là chuyển qua security token qua work crew là mọi người rất là lo sợ. Đây là một cái điều các anh chị, chúng ta phải học được cái tư duy của người nước ngoài. Đây là một trong những người có là ở nước Úc, người ta có tư duy phát triển, một nước rất là tiên tiến phát triển. Cẩm Nhung đó là do Cẩm Nhung mời ông hôm nay để cho nhiều anh chị em bạn trẻ chúng ta chưa có kinh nghiệm về lĩnh vực đầu tư, đặc biệt lĩnh vực đầu tư về crypto. Hôm nay là hai chuyên gia, một là về tài chính kế toán và một là về crypto, là chuyên sâu về crypto. Đây là những cái lĩnh vực tập đoàn chúng ta đang đầu tư, nên các chị nên chia sẻ video này để nhiều anh chị em biết đây tại sao ông nói trong suốt quá trình 12 năm chúng ta có thể chia. Cẩm Nhung có nói có thể chúng ta khi gửi chúng ta có gửi 2 năm, chúng ta kể 18 tháng, chúng ta gửi 1 năm. Đây là chúng ta chia ra kế hoạch dài hạn, trung hạn và ngắn hạn để chúng ta không có bị động về tài chính, đúng không ạ? Và chúng ta có nhiều nguồn thu nhập khác nhau từ việc bán UNTB nếu chúng ta cần, đừng có bán thời điểm đầu quý vị. Và sau này giá UNTB chắc chắn sẽ tăng cao vì tập đoàn chúng ta có nhiều hệ sinh thái, cung thì ít mà cầu rất là nhiều, vì người ta để cần cái tiền đấy để chúng ta sử dụng để mua bán trong cái hệ sinh thái chúng ta, nên là UNTB rất là cần và giá trị, nên các chị không nên bán trừ khi chúng ta cần để chi phí. Đây là cái điều ông nói và Cẩm Nhung đã nhắc trước cho nhiều anh chị em nhiều lần. Yes. And the other thing which we learned from their webinar last night, and this is going to be really important for people with budgeting and money, is we got to see and in our back office in our crypto wallet, we're going to see exactly how many crew is going to get unlocked for us every month for the whole 36 months that an unlocking process takes place. So what that will mean for a lot of people is they will see how many crew they're going to get unlocked in April, in May, in June or July next year. It's going to be there. So you can look at what you're going to get, and you'll be able to budget and plan your expenses and your money. So if you know that you've got money to cover certain costs that you're going to get from your UNTB, then you'll also know how many crew you can move and stake and relock. It does mean that we're going to have to look at things carefully and look at what's presented in our back office, but the company is doing everything that it can do to show us what the next 12 months is going to look like. And that's pretty, and that's exciting. Yeah. Ông nói điều tôi rất là cảm thấy là sai, là rất là cảm thấy là phấn khởi, vì những cái điều mà giống như chúng ta thấy nhìn lại trong cái tài khoản chúng ta, cứ mỗi kỳ mỗi tháng chúng ta sẽ được trả về cái tiền lãi, mà hiện nay chúng ta chưa có chuyển qua blockchain, chúng ta chưa có lên sàn, nên mỗi tháng mà ai mà có UNTB mở khóa thì có crew đi mở khóa thì chúng ta đi gửi có về nhận được crew, đúng không ạ? Sau này chúng ta sẽ đi gửi và nhận về UNTB, và chúng ta sẽ thấy mỗi tháng chúng ta đều có UNTB mới. Chúng ta crew mở khóa là chúng ta sẽ đi gửi, xong rồi khóa chúng ta đi gửi thì mỗi tháng chúng ta đều nhận về UNTB. Chúng ta có UNTB cũ và chúng ta tiếp tục có UNTB mới, nó cộng dồn lên, đúng không ạ? Thì chúng ta rất là nhiều, chúng ta có thể để dành đấy, chúng ta phải tùy cái khả năng kinh tế của mỗi người, chúng ta sẽ cắt bán phần nào đấy để phù hợp với cái điều kiện tài chính của mỗi gia đình. Đó là điều mà ông cảm thấy rất là vui, và ông thấy là cái gì đó tập đoàn đang đi đúng hướng và đi một cái hướng rất là phù hợp với tiêu chí của nhà đầu tư, phù hợp với tình hình phát triển của kinh tế thế giới. Yes. Yeah. Sorry, does Tran want to say something? I'm talking a lot, aren't I? That's okay, because I'm used to with that, so I summary, Yeah, okay.
Okay, that's all right. Because I mean, I get very excited about the whole thing. I think it's so very, very good because, you know, Andre has given us, since the crypto unit, since even before that, he's given us some education modules. Now, some people will have looked at them and some people won't have looked at them. And so some people will be looking at this next 12 months and they might be a little bit scared or a little bit unsure, but those modules are actually in our back office. So if you haven't looked at them yet, you can still go there and look at them and understand what they're telling us. Now, I've, because it's something that I do, I've actually been able to create a chart for myself of what I believe the price of crew / world crew will be for every month up to the year 2030. I can plot the chart, and there's certain parameters that, if you understand charting, you can make into a chart to give you those figures, and also for UNTB. So I can look at what I'm going to get unlocked with my crew in September next year, and I can put a price on that. So I know I know what my monthly income is going to be from that. So I know whether I'm going to, and the same with UNTB. And we all, the whole community of new, we have to slowly start lifting our levels of financial understanding. You know, I had my, one of the things that we've got to do is, my maths teacher taught me that 1 and 1 equals 2. We all, that's pretty basic maths. But if he gives me the answer 2, how many equations can be created that end up equaling 2? Well, there's millions of them. And so we know how much money we need each month. Most of us would know how much money we need each month. And we need to look at what we're earning from outside of new, what our income is, what we can project we're going to earn from UNTB, and therefore also what we can project we're going to earn if we have to sell some crew. And we can, this next 12 months, certainly this next 12 months, we can map out things. And one of the things that we need to, and I'd really love to know what Tran thinks about this, because I think this is going to happen, is when we go on to CoinMarketCap and we start to go up the chart, there's a lot of people in the crypto space look at CoinMarketCap, they watch it, they're aware of it, they know what's going on CoinMarketCap. And if our crew price starts to go up and starts to, people will start to look at it. So when we're looking at our budget over this next 12 months, we need to realise that from the time our exchange opens, we have to go through a 3-month period of where CoinMarketCap verify that we're a legitimate thing. They will have a look at us to make sure that we're genuine. But when they start reporting in CoinMarketCap about us, there's thousands, there is millions of dollars every day that is spent in cryptocurrency. And we only need to take a little piece of that market
to make a significant difference to our company and to us individually. And if we watch these, and this is where we've got to get a little bit more, we've got to get a little bit smarter. But that's life, you know, when we're not dealing with dollars and cents, we're dealing with thousands of dollars now. So we have to all get smarter. And we've got to be more aware of what's going on around us. But if we do these things, what the company is setting up for us is so just magic. It really is so exciting what the company has set up for us if we take notice of it. Yes, translate. Ông nói những cái điều mà tập đoàn chúng ta hiện nay là cái điều mà ông ví dụ sâu là cũng quá tuyệt vời, những cái điều mà tập đoàn đã và đang làm, đang cái hướng để phát triển. Và ông nói nếu mà chúng ta nhìn trên coin market cap á, chúng ta sẽ thấy để ý những cái trên sàn giao dịch đấy, ai có biết coin market cap mà ai mà chuyên về lĩnh vực tiền tử cryptocurrency sẽ vào cái trang web coinmarketcap.com, 3 chữ đất chiêu coinmarketcap.com, chúng ta sẽ thấy trên đó nhiều cái tiền điện tử khác người ta không có hệ sinh thái gì cả và giá trị ta đã tăng rất là cao. Thì trong khi tập đoàn chúng ta có hệ sinh thái rất là nhiều quý vị, những lĩnh vực lớn, và chúng ta chẳng những hệ sinh thái mà crypto của chúng ta cũng khác biệt, và chúng ta có những cái tầm lớn hơn đó. Lý do ông nói là chúng ta cần phải tăng cái kiến thức, phải học hỏi thêm, chúng ta phải live up, có nghĩa là phải học hỏi tìm hiểu nhiều để biết có thêm cái kiến thức về cái lĩnh vực về đầu tư, lĩnh vực về tiền điện tử, đầu tư về tiền điện tử và chứng khoán. Đây là những điều chúng ta nên học hỏi, chúng ta hiểu hơn. Và ông nói là khi tập đoàn chúng ta rất là thông minh, khi có nghĩa là cắt những cái phần của những cái công ty khác, những cái kinh nghiệm của tập đoàn khác, những kinh nghiệm của công ty khác để chúng ta bỏ vào chúng ta, để chúng ta hoàn thiện hơn. Đây là một điều rất là đáng ông nói là rất là thông minh, và ông nói là tôi quá tự hào, tôi quá là cảm thấy là hăng say, cảm thấy là vui, vì không có từ nào mà tương đương để Công Nhung diễn tả giống như cái từ mà bên tiếng Anh ông nói là tôi rất là vui, và tôi thấy là excited, tôi thấy ở đây tập đoàn chúng ta đang đi những cái bước đi mà nó ghi là hoàn hảo nhất, nên ông rất là vui với cái kinh nghiệm và kiến thức của ông thấy đây là chúng ta đang đi đúng hướng, chúng ta đang cổ đông của tập đoàn mà đang đi một cái bước đi mà luôn luôn lấy từ những cái kinh nghiệm của công ty khác để chúng ta hoàn thiện hơn, chúng ta phát triển tốt hơn, để chúng ta thành công hơn. Yes. Okay. Just my final little thing about crew is, and this is what I tell my kids. If you're going to sell your crew, if you're going to give up the ownership of a security token, sell it for something that is permanent. But don't sell, please don't sell your crew to go and buy a colour TV. You know, that's just don't do that, because a colour TV, look, it's fun, it's wonderful, it's nice, but in 2 months' time, you'll be bored with it. But you've lost something that you could hold on forever. You've lost something that has got value forever, and you've sold it for something that has value for 2 minutes. So, but if you're going to sell some crew because you've got a medical emergency, or you're buying a house, or you're doing something that is permanent and is long lasting and is going to affect your life, you know, for a very, very, very long time, then fine. That I'm not an advocate to never sell your crew. I don't want to be the man who, when I die, there's a tombstone that says he left millions of crew behind. You know, my kids, I've got crew set aside for them. I've got things set aside for them. They know that I'm going to have a good time. I'm going to have a good life, and I'm going to spend some, and I am going to have a good life. But
I say that just don't waste it on something that's really, really temporary. That's the biggest advice that I could give anyone, that they're very, very, very precious, and you just don't want to get rid of them just for the sake of, I got a whole lot of them, I can get rid of them. Because if you have that attitude, you will eventually not have a lot of them. And that's sort of something that I think is really important that people should think about. Yes, yeah, me too. I think so too. Many times at my talk show, on my webinar, I always tell people, please don't sell it. Ông nói là chúng ta thấy ông rất là chân thành và nói là làm ơn vui lòng đừng có bán cô của quý vị, trừ khi chúng ta phải cần tiền và cần những cái gì quan trọng và nhất, chẳng hạn chúng ta cần phải mua nhà, chúng ta phải cần tiền để mà emergency, có nghĩa là chúng ta đi cấp cứu, có người nhà bệnh nặng phải đi cấp cứu, hoặc là có gì điều đó mà rất là quan trọng thì chúng ta mới bán. Còn chúng ta bán để mua những cái món hàng bình thường, hoặc mua những cái đồ mà không có giá trị thì chúng ta nên giữ lại. Vì thực ra bản thân ông nói với cái tuổi của ông thì ông không phải là người là muốn một ngày nào đó ông mất đi rồi ông có hàng triệu đô la mà trên cái bia ghi là đây là một người đàn ông đã có rất là nhiều triệu đô la nhưng mà không có xài tiền, đúng không? Ông nói là chúng ta vẫn phải xài tiền khi chúng ta cần, nhưng mà thời điểm đầu giá còn rẻ chúng ta nên giữ lại, tại vì khu chúng ta không nên bán. Nếu có sau này nếu cần bán thì chúng ta nên bán UTP thôi để khu lại. Tại vì khi chúng ta bán khu thì chúng ta give up, nghĩa là chúng ta từ bỏ cái quyền được là cổ đông chiến lược của tập đoàn, chúng ta bỏ được cái quyền là cổ đông đồng sở hữu của một dự án, của một tập đoàn lớn trên thế giới. Chúng ta từ bỏ cái quyền là cổ đông chiến lược, là người chủ sở hữu của hơn 20 lĩnh vực đầu tư, quyền sở hữu của những mỏ vàng, những cái kim cương, những công nghệ, những cái khách sạn, nhà hàng, rất là nhiều cái mà chúng ta có thể là khi chúng ta bỏ đi rồi, chúng ta bán rồi, chúng ta không còn cái cơ hội được nó, chúng ta không còn là chủ sở hữu của cái nó nữa. Điều đó rất là đáng tiếc. Và ông nói là please, vui lòng, please, ông nói rất là nhiều lần đừng có bán cái cô của quý vị. Đó là điều Cẩm Nhung đã rất là nhiều lần Cẩm Nhung nói chắc quý vị không nên bán. Rất là nhiều anh chị em, Cẩm Nhung rất là đau lòng khi thấy nhiều anh chị em đã bán số ru khi các anh chị không có đủ kiến thức để hiểu về vấn đề này. Và hôm nay Cẩm Nhung mời 2 người chuyên gia về vấn đề lĩnh vực này để phân tích cho chúng ta thấy chúng ta nên giữ lại càng nhiều, càng lâu càng tốt khi có thể. Và giống ông nói, ông không phải là người muốn giàu có mà cứ giữ đó hoài không bán. Chúng ta vẫn phải xài tiền khi chúng ta cần, và chúng ta chỉ xài tiền khi thực sự cần. Đặc biệt với crew chúng ta không nên bán, nó là tiền thật sự. Chúng ta bán chúng ta mất hết, nghĩa là chúng ta có tiền xài tức thì nhưng mà tương lai chúng ta không thay đổi, đúng không ạ? Có những bạn nói chị ơi, em cần tiền lắm, em cần phải bán. Cẩm Nhung nói nếu cần lắm phải bán thì đó là tùy. Cẩm Nhung không khuyên các bạn nên giữ lại, nhưng mà với điều kiện bán để mà mua cái gì cần thiết, giống ông nói là cấp bách nhất, là giống như emergency, tức là không thể thiếu được. Thì tôi bán để tôi có tiền, tôi ăn sống qua ngày. Cứ không có ăn hàng ngày. Thậm chí hồi bữa các bạn có nhớ là chị Thúy có nói là một cô giáo chị nói là trừ khi chúng ta ăn mày, đúng không ạ? Nói từ ăn mày thì có vẻ nó quá đáng, nhưng mà thật ra để cho đấy là chúng ta thấy vừa qua trận bão vừa qua, người miền Trung, các tỉnh miền Trung đang bị bão lụt, thì hầu như dân người ta không có tiền. Bây giờ người ta cứ nghĩ là mỗi ngày người ta có đủ tiền, người ta thì giờ có lúa, đúng không ạ? Đi gặt lúa về phơi một đống lúa đấy, nhưng mà bão rồi nó trôi hết, không còn gì cả. Người ta trắng tay, có như là trắng tay, vẫn còn trắng tay cả đời, vẫn khó khăn. Nên các bạn càng khó khăn bao nhiêu các bạn nên giữ lại, vì đây là một cái chén cơm, không phải là cái chén cơm mà nó là cái nồi cơm thạch xanh, đúng không ạ? Chúng ta có thể dùng nữa đó, vậy nó sẽ sinh lợi nhuận cho chúng ta hàng năm này qua năm khác, từ đời này qua đời khác. Và Cẩm Nhung nhắc lại một điều này là cái điều mà Bảo mà Cẩm Nhung đã biết ngay từ đầu khi đặt chân vào và làm việc với tập đoàn và là cổ đông chiến lược của tập đoàn. Cẩm Nhung đã biết được chiến lược của tập đoàn đi rất là sâu, và Cẩm Nhung quyết định bán hết những cái tài sản và những cái lĩnh vực, cái nhà mà Cẩm Nhung đang làm bất động sản mà. Và Cẩm Nhung thời điểm đó đang đầu tư về crypto,
Vì Cẩm Nhung đã 6 năm kinh nghiệm đầu tư vào cryptocurrency và làm bất động sản và nhiều ngành nghề khác nhau. Cẩm Nhung nghiệm ra một điều, đây là cái chiến lược rất là dài và Cẩm Nhung quyết định đặt 100% thời gian vào đây, đặt 100% cái tiền mà Cẩm Nhung để đầu tư và Cẩm Nhung đặt thời gian để Cẩm Nhung cống hiến cho tập đoàn này. Vì chúng ta đang làm việc tập đoàn này là chúng ta làm cho bản thân chúng ta, làm cho gia đình chúng ta, làm cho cộng đồng chúng ta, giúp bao nhiêu người. Đây là cái điều Cẩm Nhung tâm huyết và Cẩm Nhung thấy là chưa bao giờ mình có cái quyết định đúng đắn như tới thời điểm này. Cẩm Nhung luôn luôn là cảm ơn ngày đó chúng ta đã Cẩm Nhung đã quyết định đúng đắn và rất là nhiều anh chị em đều có quan điểm như vậy. Đó là điều Cẩm Nhung nhắc lại, chúng ta chỉ bán khi nào chúng ta thật sự rất là cần tiền, vì crew giá trị sẽ tăng. Và chúng ta thấy chiến lược của ông Andre rất là táo bạo chứ không phải là chỉ là ăn sổi ở thì. Và chúng ta rất là nhiều anh chị em chỉ muốn có tiền ngay, mới đầu tư vài ngày chị ơi chừng nào bán, và vài tháng chị ơi chừng nào lên sàn để tôi dược giàu, rồi thí dụ canh mà lên sàn là bán hết 100% đi. Như vậy chúng ta nghèo vẫn hàng nghèo, đúng không ạ? Đó lý do thí dụ Cẩm Nhung giả sử nếu như mà đợt trận lụt vừa qua nhiều người sở hữu crypto, thì nếu mà cái rú người ta bay mất đi, trôi hết, nhà trôi hết, người ta vẫn có tiền trong ngân hàng, người ta vẫn có crypto để người ta bán, người ta vẫn có giá trị cổ phần người ta bán, đúng không ạ? Nên là chúng ta phải giữ tập cái thói quen và học hỏi những cái nước giàu có. Người ta giàu vì người ta có kiến thức, người ta giàu vì xã hội chúng ta họ văn minh. Nên nhưng mong muốn Việt Nam chúng ta có nhiều người như thế, chẳng hạn như rất là nhiều người rất là giàu, đúng không ạ? Có nhiều có kiến thức, người ta hiểu được không đâu, mà nhiều anh chị em chúng ta chưa có kiến thức, chưa có hiểu nhiều và chưa có cơ hội để giàu. Thì đây là một trong những cơ hội có thể là hiếm hoi nhất, không gặp lại trong đời nữa, để chúng ta trở thành những người giàu có, để chúng ta trở thành những người có cuộc sống tốt đẹp hơn. Sorry. So I said some more about what you say because I explain details so people understand more about. Because I heard, I very, I feel very sad when I saw, they are my downline, all Vietnamese community in my downline in Vietnam and all over the world. So when I saw they say, oh, I need money, I need to sell it, I need to sell that. I say, if you poor, if you need money, please keep that. I'm the same as you. Please keep it. Say you want me buy, I can buy that. I make money, but I don't want to do that. I have a lot already. I want to share for you. I want to share for people. That's why I don't want to buy them. I say sometimes I scare them. Don't buy if company don't allow you to do that. So because I try to help them. Cẩm Nhung giải thích vì Cẩm Nhung phải giải thích thêm những cái điều ông nói để chi, để nhiều anh chị em để hiểu được cái giá trị của crew, hiểu được những điều mà những cái thông điệp ông muốn nhắn gửi cho cộng đồng, những cái người đang theo dõi chương trình ngày hôm nay. Tại sao mà chúng tôi phải làm như thế? Và Cẩm Nhung nói là có những lúc Cẩm Nhung, nhiều anh chị em kêu Cẩm Nhung mua, Cẩm Nhung có thể mua để Cẩm Nhung kiếm lời, đúng không ạ? Tại vì Cẩm Nhung là người biết giá trị của crew sẽ đi về đâu. Vì Cẩm Nhung trực tiếp làm việc với ông CEO và qua cái kinh nghiệm về kinh doanh về tài chính hơn gần 20 năm, Cẩm Nhung kinh doanh rất là nhiều lĩnh vực và kinh doanh về bất động sản và crypto. Cẩm Nhung nghiệm một điều, nơi đây là nơi chúng ta có được tất cả những gì mà chúng ta chưa hề có trước đây. Đó là do là Cẩm Nhung không muốn mua cổ phần của các bạn đấy, và Cẩm Nhung khuyên các bạn đấy đừng có bán. Vì nếu bán, Cẩm Nhung cái tiền Cẩm Nhung mua tiền, nhưng mà thậm chí Cẩm Nhung còn nói là tập đoàn không ấy để chi, để Cẩm Nhung mong muốn các bạn có được cái cuộc sống tốt hơn. Đây là điều Cẩm Nhung mong các anh chị hiểu. Okay, thank you very much for your sharing. Now I come back to Quý. Anh Quý. Qua những cái điều đấy thì anh Quý với cương vị là một nhà đầu tư, hiện nay anh Quý là một nhà đầu tư và một người có am hiểu nhiều về cái lĩnh vực crypto và về tài chính, đúng không ạ? Và anh Quý với Cẩm Nhung, chúng tôi đã có, Cẩm Nhung có 6 năm kinh nghiệm bên đầu tư bên lĩnh vực crypto và là bất động sản, nhiều ngành nghề khác nhau, và anh Quý cũng thế. Nên chúng tôi có em hiểu. Thì anh Quý nghĩ như thế nào nếu như hiện nay anh giữ crew, anh có thể anh là người đã biết tới crew muộn hơn một số anh chị em, nhưng mà điều quan trọng, vài bữa rất là nhiều lần em nói là quan trọng người đấy biết giữ crew bao lâu mới là quan trọng, chứ chưa chắc người có nhiều tiền, nhiều crew mà giàu hơn nhiều người chưa có crew, đúng không ạ? Và có điều nữa anh Quý nói với Cẩm Nhung là với anh chỉ làm việc
chúng ta đồng ý chúng ta ai cũng cần tiền đúng không ạ? Và chúng ta làm việc cái điều gì đó, nếu với địa vị của anh, nếu anh làm việc cho những cái tập đoàn khác, hiện nay có rất nhiều tập đoàn công ty khác đang mời anh để làm những cái vị trí rất là cao và trả lương anh rất là cao, nhưng mà đó là không phải là điều mà anh hướng tới. Vì Cẩm Nhung biết được, Cẩm Nhung có thể nói là Cẩm Nhung cảm nhận được ở anh ở một cái tấm lòng, một cái người mà không phải sống vì bản thân mình mà anh sống vì cộng đồng. Đó là Cẩm Nhung cảm được, vì đó là cái không biết do lý do gì mà Cẩm Nhung cảm được điều đó. Đó lý do rất là nhiều là anh Cẩm Nhung mời anh để tham gia cùng chương trình, để cùng anh chị em chúng ta để phát triển cộng đồng Việt Nam, phát triển cộng đồng để giúp công ty chúng ta phát triển cao hơn. Đó lý do Cẩm Nhung rất là nhiều lần quyết tâm mời cho được anh Quý để cùng tham gia với tập đoàn và NEEW chúng ta. Nên là anh giống như em đã nói, em biết được cái điều anh muốn là không phải chỉ làm sống mà để kiếm tiền. Nếu kiếm tiền thì anh đã không có mặt ngày hôm nay đúng không ạ? Thì anh có thể chia sẻ nhiều hơn về điều đó ạ. Cảm ơn chị Cẩm Nhung rất là nhiều. Xin chào các bạn. Thì thú thật á, thì giống như Quý hay nói á, thì tất cả mỗi chúng ta cái động cơ để làm một cái việc gì đó thì tập trung là để có một cái sự giàu có. Cái sự giàu có ở đây á, thì mình nghĩa không phải là cứ có nhiều tiền mới là giàu có, mà chúng ta có nhiều tiền để chúng ta xây dựng những cái ước mơ. Quý nói giàu có ở đây tức là gì ạ? Chúng ta đạt được những cái thứ mà chúng ta mong muốn, những cái ước mơ mà chúng ta mong muốn thì mới thực sự là giàu có, chứ không phải là trước đây á, thì mình nghĩ giàu có là phải rất là nhiều tiền, nhưng bây giờ cái tuổi này rồi á thì mình bắt đầu định nghĩa lại cái sự giàu có của mình. Giàu có tức là gì ạ? Là chúng ta có rất là nhiều người bạn, chúng ta có rất là nhiều người yêu thích, chúng ta giúp đỡ được rất là nhiều người, thì đó mới là cái sự giàu có, chứ không phải là chúng ta lấy tiền được từ nhiều người để chúng ta trở thành nhiều người nhiều tiền thì nó mới là giàu có. Đối với Quý thì đó không phải là người giàu, đó là người nhiều tiền chứ không phải là người giàu. Đó. Thì chính vì như vậy á thì thông qua cái giới thiệu của Cẩm Nhung, thông qua cái lời mời của Cẩm Nhung cũng khá lâu rồi, chắc cũng cả năm nay rồi, và Cẩm Nhung mời rất là nhiều lần, mình thấy được là khi mà tìm hiểu ra cái tầm nhìn, cái sứ mệnh của tập đoàn Evorich thì và trong cái việc mà xây dựng cộng đồng, và đặc biệt là cộng đồng Việt Nam rất là nhiều, thì cũng thú thật á, là cái cộng đồng người Việt mình á thì thứ nhất là tiếng Anh, tiếng Anh rất là kém, nên là để mà hội nhập được với lại cái cộng đồng chung của thế giới thì nó cũng sẽ vất vả hơn rất là nhiều. Chính vì vậy á, là khi mà chiều nay thì Quý cũng có cuộc họp đầu tiên với cái vai trò là cái giám đốc của CRU New đấy, với lại một số leader. Nhân dịp mà khai trương văn phòng á, thì mình cũng đưa ra được một loạt cái chiến lược để mà làm sao để mà đào tạo phát triển đội nhóm. Đầu tiên là cái gì ạ? Cái tập hợp, cái đoàn kết của các cái thành viên, đặc biệt là người Việt Nam. Cái thứ hai nữa là phải xây dựng cái chương trình đào tạo mà nó modify lại phù hợp với lại cái người Việt Nam mình đó, là do người Việt Nam mình là tiếng Anh không có tốt bằng những cái nước khác, nên là chúng tôi sẽ xây dựng lại rất là nhiều cái chương trình đào tạo làm sao để người Việt mình đó có lại ít, không phải là toàn bộ người Việt mà trong cái người Việt trong cái cộng đồng của Evorich có một cái tư duy về kiếm tiền, tư duy làm giàu, tư duy giữ được tiền, và tư duy xây dựng cái cộng đồng thật là tốt, chứ không phải là cái tư duy Quý hay nói là tư duy săn bắn. Tư duy săn bắn tức là ở đây á, mình không phải là cái tư duy là đầu tư vào CRU để vài ngày hay là một vài tháng rồi bán ra. Vào Việt Nam mình hay gọi là bán lúa non đó, sợ nhất là cái cộng đồng hay bán lúa non đó. Thì đó là những cái mà một mục tiêu mà cái CRU New Việt Nam hướng tới. Và trong cái vai trò là người giám đốc thì Quý rất là muốn các leader, các cái nhà lãnh đạo cùng chung sức để mà gây dựng lên cái cộng đồng Việt Nam mà giống như là hôm qua các lãnh đạo của Evorich toàn cầu đã nói là Việt Nam phải có cái cộng đồng đứng đầu trong cái cộng đồng Evorich toàn cầu. Cảm ơn. Invite him because I know person, because our company, our mission is that we
our mission is for the world. We need good person in this company. That's why I know he's good, because I have 6 years in invest to cryptocurrency. I know about that. I'm used to be invest to real estate and other many field investment. So that's why I know about what we are doing right now. That's why before after I joined a new community, I decided to sell all. So that until today, I still feel very happy to do that. So that's why I invite Quý, because I knew he a good person, because in good heart, that's why I feel for myself. That's why I tried to many times I invite him to join us. And now he, investor, and now he director of Vietnam, that I'm glad to do this. And he say because with him, rich, when you rich, it means you have a lot of money. Money is nothing to him, because rich it means when you have knowledge, when you have people love you, and you have money, and you can share your knowledge, share your what you have for people. That is him. He thinking. That's I'm thinking too. That's why he say that's what he want. People want to join. And that's the reason why he here today. If he think about money, he not here today, because many other company invite him to be a high position, and they pay a lot of money for him. But because he loved our mission, and that's why I told him here, I'm work not for money also, because it's we work this for our future, for our family future, and for people future. That's what we here today. That's what he here today. That's what he loved to be. A person can share, what he have for the world. So that's why what he saw, what we have in our company mission for the world. Peace for people. That's why he loved to work for our company right now. And now he is director of Vietnam. Yesterday, the first day, he shared with the leader how to improve the community, how to improve what we have, and then we can get more member in Vietnam, and we can get member for our company. That's what. Yeah. Yes. Yeah. Well, I think another thing, and I just think this is just a real, and it's exactly what Tran was talking about, is the Eventi staking program. If you think about, if you think you're the sort of person who, if you're going to be given money, you're going to spend it. If you're that sort of person, when you get access to the exchange, if you're just going to go spend your money, then really, really think about the Eventi staking program. If you can put some of your crew aside, and let me tell you why, that if you can put a crew aside for the Eventi staking, first of all, you're not going to get any of it for 6 months. So you're going to get some of that need to spend money out of your system, because you're simply not going to get any money. You're not getting anything for 6 months. Then you're going to get a little portion of it each month. And it gives people who are, and I'm one of these people, this is why what happened to me is I know this works. You get a little bit of money each month, and you get to budget with it, and you get to spend it, and you get to learn each month. And if you make a mess of it the first month, it doesn't really matter, because next month you're going to get another little bit. And if you make a mess of it the second month, that doesn't matter, because you're going to get, for 30 months, you're going to get the chance to learn to do something clever with your money. And you're going to learn. And then at the end of the 30 months, when you've had 30 months of training, you're going to get a big parcel of crew, which is your original amount that you staked, plus the other percentage, the other lots of 4%. So you're going to get this incredible opportunity, as I see it, with the Eventi staking. First of all, you got 6 months to go and learn financial management. You go learn to do some lessons. Then you're going to get a little bit given to you every month for 30 months.
to help us learn how to manage a little bit every month for 30 months. And then at the end of it, when we've learned how to do that, we're going to get a big parcel of crew, which if we have taken the opportunity to learn, we're going to do something really special for the rest of our lives with it. And I think that is an absolute blessing. Nói là Giáo Minh Quý nói chúng ta sống cuộc sống này không chỉ là chúng ta chỉ thấy những hiện tại sống có tiền là quan trọng, đúng không ạ? Và chúng ta thấy nếu mà nghĩ tới tiền thì chúng ta thấy với những cái chiến lược tập đoàn đi, chúng ta vẫn có tiền từ từ, tập đoàn nhả từ từ, và khi chúng ta những cái crew chúng ta khóa rồi, chúng ta đi gửi, chúng ta vẫn có tiền để hàng tháng xài bắt đầu mình có thể chia ra ngắn hạn, trung hạn, dài hạn như thế, thì chúng ta vẫn có tiền xài. Chúng ta không có ai mà bị động, là không có ai không có tiền cả, nên đó là cái điều mà rất là thông minh. Và chúng ta cũng phải tập cái thói quen là phải thông minh, phải động não, phải suy nghĩ để cái nào là tốt nhất cho cái cuộc sống của mình. Nên là chúng ta ở đây không ai để I see somebody ask a question, you know, the same question we have, maybe she knew, she don't know about this. I will explain to them about how long we stay, you know, how long, because they say when we transfer to WCRU, all is unlocked for 360 days. And we still have, if you don't want to move to World CRU, you still keep CRU, right? So they had a question. I want you to answer the question. If they don't want to transfer to World CRU, they can keep CRU, right? So yes. Can about it? I want you to answer for them. Yep. Okay? Yes. Yep. Yeah. Absolutely. Yep. Yeah. Sell it to me. They can sell CRU. If they Yeah, sell it to me because I'll buy it. Because they'll be no. Yes, they can. Yes, yeah, no, they can. They can sell it. They don't have to go through the exchange. If they know the person they're selling it to, they can sell it person to person. Be very careful doing it that way, because if the person you sell it to steals them from you and doesn't give you the money, it's got nothing to do with the company. Only when you go through the exchange can you be sure that the person who is buying your crew actually has the money, because the exchange makes sure that they've got money before they can put an offer in. But no, you can sell it from the exchange, or you can sell it person to person. Sau này ai có crew mở khóa thì vẫn bán được nếu chúng ta không muốn chuyển qua World Group. Thì World Group là nhiều người là Cẩm Nhung nhắc lại, có anh chị nào hỏi là sẽ khóa khi chúng ta chuyển qua bên SEO, chuyển qua bên chỗ blockchain thì chúng ta chuyển qua WCRU thì chúng ta sẽ khóa 365 ngày, ok, đúng là 1 năm. Và nếu anh chị em nào mà không muốn chuyển qua thì có thể giữ lại crew. Đấy, thì chúng ta có thể bán từ người này qua người khác. Và ông nói đùa là nếu ai bán thì bán cho tôi, vì chúng tôi đều biết là giá crew đang rất rẻ, bạn bán sau này bạn sẽ hối tiếc. Đây là điều chúng tôi khuyên các bạn. Còn việc ai muốn bán thì chúng tôi không cản được. Các bạn có thể bán, giữ lại, không chuyển qua để bán. Và sẽ bán từ từ và cẩn thận, tại những người chúng ta bán là có những người ta lừa, vì chúng ta biết là khu đang có giá trị, vừa rồi đã có nhiều người đã lừa, nên sau này chúng ta tưởng tượng sau này 1 đô, 2 đô, 5 đô, 10 đô nữa thì sẽ có nhiều người lừa. Các chị rất là hết sức cẩn thận nếu chúng ta bán chuyển từ người này qua người khác, peer to peer, có nghĩa là chuyển từ tài khoản này qua tài khoản để bán, rất là hết sức cẩn thận, chắc chắn là người đó đưa tiền cho chúng ta. Và điều này chúng tôi không muốn vẽ đường cho hôn chạy, chúng tôi không muốn điều đó, và bản thân Cẩm Nhung đó không phải là muốn điều đó cho Cẩm Nhung và cho anh Richard hay ai cả anh Quý ở đây. Mong muốn mọi người giữ lại để chúng ta có cuộc sống bền vững hơn từ đời này qua đời khác, chứ không phải chúng ta chỉ ăn sổi ở thì rồi muốn ăn nhanh để có tiền liền, rồi sợ quá giữ là tiền liền. Như vậy các bạn sẽ đánh mất cái cơ hội rất là lớn để trở thành cổ đông chiến lược của tập đoàn lớn. Cơ hội chúng ta trở nên một người giàu có hơn, một người có thể làm chúng ta có điều kiện để giúp gia đình mình, giúp rất là nhiều người. Chúng ta sở hữu lâu, chẳng hạn hồi nãy Công Nhung có nói
Quan trọng không phải bạn tới vào tham gia trước hay sau, hoặc là có nhiều group hay ít group, mà quan trọng là bạn, cái tầm nhìn của bạn tới đâu, hiểu biết của bạn tới đâu và bạn giữ tới đâu. Ấy là điều quan trọng, nên chúng ta cần phải tìm hiểu nhiều hơn. Ta cần tham gia những cái buổi talk show như thế này, cần tham gia những cái buổi webinar của anh chị em, chúng ta hướng dẫn ai mà chưa biết chúng ta vào webinar. Thì nhiều anh chị em hỏi Cẩm Nhung chị ơi làm cách này cái kia, Cẩm Nhung không có thể nào mà chỉ hết tất cả các anh chị em như thế nào cả, nên là nếu mà muốn vào cái DM hay thế nào, hay là Richard Double nào, thì chúng ta có một webinar chúng ta phải vào để chúng ta tìm hiểu, để chúng ta có kiến thức nhiều hơn, để chúng ta biết giá trị của tập đoàn school chúng ta có, và chúng ta biết trân trọng những gì chúng ta có, thay vì giữ mà chúng ta bán đi thì sau này chúng ta sẽ hối tiếc. Đây là quyết định của chúng ta, không ai quyết định thay chúng ta cả. Quan trọng và chúng ta đang từ chối một cái cơ hội làm chủ, là cổ đông chiến lược. Cơ hội chỉ xảy ra một lần trong đời. Cẩm Nhung có thể khẳng định với bản thân Cẩm Nhung, cơ hội này với Cẩm Nhung chỉ xảy ra một lần trong đời Cẩm Nhung. Cẩm Nhung có cơ hội được trở thành cổ đông chiến lược của một tập đoàn lớn, một chủ sở hữu ngang hàng với những triệu phú khác, một chủ sở hữu có thể ngang hàng với tỷ phú họ cũng như mình, mà họ nhiều hay ít, nhiều tiền hay ít tiền, chúng ta đang là ngang hàng, sánh ngang tầm của những người đấy. Đây cơ hội Cẩm Nhung cho rằng không bao giờ lặp lại nữa. Và vì những tỷ phú đấy người ta rất là giàu có, người ta mua sau, người ta giữ lại và ta đã giàu, ta giàu hơn. Còn chúng ta vốn dĩ đã không có tiền thì mãi mãi vẫn trở về cái thời điểm xuất phát ban đầu. Đó là điều chúng ta sau này từ chúng ta sẽ trách chúng ta. Đây là chúng tôi chỉ khuyên, chúng ta chỉ đưa ra những cái lời chia sẻ những điều gì chúng tôi biết, còn quyết định là anh chị em ạ. Ok, thì các anh chị có thể tùy theo khả năng của mình, khả năng tài chính, khả năng về cái điều kiện đã xảy ra, chẳng hạn giống ông Richard có nói, trừ khi những trường hợp cấp bách lắm chúng ta mới bán crew. Còn nếu chúng ta có chọn lựa, ví dụ crew không bán thì chúng ta có thể bán UNTP khi chúng ta cần tiền để chi phí. Một lần nữa Cẩm Nhung cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Và ai có những câu hỏi thì chúng ta đã thấy chúng ta hôm nay chúng tôi chỉ mục đích chúng tôi chia sẻ những điều biết, những cái kiến thức của chúng tôi để anh chị em nắm được là crew giá trị như thế nào, crew đẳng cấp như thế nào, ông CEO tầm nhìn và chiến lược của New nó lớn như thế nào. Và chúng ta tưởng tượng là cái chiến lược này là thực ra một trong những chiến lược mà táo bạo và lớn nhất trước giờ mà cũng chưa thấy một công ty nào trên thế giới mà có được. Và anh Quý có nghĩ gì như vậy không ạ? Trước khi chúng ta chia tay, mọi người đang theo dõi chương trình hôm nay. Tôi cũng nghĩ như vậy á. Thì thực ra trong rất là nhiều cái công việc mà tồn tại ở ngoài xã hội, thì cái công việc mà phát triển cộng đồng, phát triển cộng đồng, đặc biệt là cái cộng đồng mà trong cái thời kỳ mà người ta gọi là fintech, công nghệ tài chính, thì là một cái việc nó rất có ý nghĩa. Ý nghĩa ở chỗ là thông qua những cái việc phát triển cộng đồng, giống như lúc nãy Quý nói là khi mà ta giàu là ở chỗ là chúng ta có tiền nè, chúng ta có giúp đỡ được những ai, chúng ta làm được cái gì cho xã hội. Thì thông qua cái việc phát triển cộng đồng mà là chọn được một cái công ty tốt, chúng ta làm được rất nhiều việc ý nghĩa bằng việc là giúp đỡ. Đó là cái cách mà chúng ta giúp đỡ những người khác thông qua những cái cơ hội mà chúng ta biết được. Cảm ơn anh. We say because myself, I think this outcome is one of the best opportunity for people to change their life. To me, on my opinion, I think this is a trend we can compare, not compare because rich people, they have a lot of money. Myself, we not millionaire, right? So we will be. We don't know. Everything could happen. That's why the longer we hold a CNU, we can have more money. That's why we advise people to keep that much as long as they can. To have a better life, because many of them, when they have 360 that they relax CNU, world CNU, they are afraid they sell all. And I asked Quý and what to think, because to me, our strategy
Andre go because strategy for the world, right? For the world peace, we can have the world for peaceful, you know, to have people. We have charity for people, you know, to have poor people. So I asked Quý, what do you think? You know, and he said because that is him too. When we can have people, we can have the gen who can work to make money, and you can have people to have the community. That's what we need, right? That's what like we have everything we have in here in our company. So to do what you like, what you love, and you can have people at the same time. It's amazing to me. So what do you think? That before we say bye to people, what do you think? If you have something you want to tell people? Yeah, well, I mean, exactly what you said. I mean, it's we have something that we can genuinely give to the world. We really can, and as we give to the world, we actually the abundance that we have is where we can give, and it's not like you become a poor person because you're giving away all your wealth. You know, you can still stay abundant yourself, and you can show people, and the scope of the company is so big that it doesn't matter if we got 5 million people. The scope of what we can do in the world is big enough that we can accommodate 5 people. It's not that someone who's already there is going to have to miss out on something because someone new comes in. There's enough room for everybody who wants to participate. I think the only thing that people genuinely and seriously have to understand is that it's not a free ride. You have to learn. You do have to take the initiative to start increasing your level of understanding. You know, and that's not. I don't think that's a big expectation of people, that as the company becomes more sophisticated, and it will be, you know, like when we go on to blockchain and all the things that we're going to be able to do, we have to understand that how blockchains work. You know, it's not like you can go down the shop and just give them the money and they give you whatever they buy, and it's very simple. You know, that was simple, but we all need to understand that we are going to leave some of that behind, and we have to lift ourselves. Now, if Tran, you're saying, is an expert in this field, well, Vietnam has got the biggest head start on so many other new members in the world if you've got an office manager who's fully educated in this new technology. What a blessing for Vietnam to have a man like him. You know, I mean, that's brilliant. You know, what a great way to start moving into this new area with a man who knows it inside out, upside down, and back to front. What a great opportunity for Vietnam to, you know, and I just think, look, I would love to come back and talk again one day. I've loved it here. You guys have just got so much going for you. It's the company is exciting. Vietnam is exciting. We watch you on the monthly charts, and with now meeting Tran and understanding what he understands, and that's where we're going. Wow, what a great scoop having him as part of your company. Yeah, thank you. I saw as my husband watching it, Devin and my husband, he watching, and he the one that tells me about you a lot, so that's why I'm watching you. Ông ở đây nói là xin lỗi, ông Richard nói là thật ra chúng ta quá may mắn khi
cộng đồng Việt Nam có một người rất là am hiểu chuyên sâu về lĩnh vực crypto, là đại diện ở thị trường Việt Nam, đại diện công ty tại thị trường Việt Nam. Đó là điều rất là may mắn cho cộng đồng chúng ta, và ông nói là wow, quá tuyệt vời vì chúng ta có một người hiểu biết như thế. Đó là lĩnh vực của tập đoàn chúng ta về phần lớn rồi về lĩnh vực crypto, am hiểu về chuyên sâu như thế. Đó là chúc mừng anh Quý, và chúc mừng thị trường Việt Nam có một người rất là am hiểu chuyên sâu về lĩnh vực này. Đó là điều công ty chúng ta đang cần những người như thế. Ông rất là vui và ông mong là một ngày ông sẽ trở lại để cùng trò chuyện với chúng ta về những cái vấn đề về crypto, về những cái lĩnh vực tập đoàn chúng ta đã và đang đầu tư. Right now, I still see people ask a question, and so to them, and they expect for 36 months, or what is better for you and to be is better. So what do you think is that people ask the question? Sorry, what was that? Sorry, what was the question? Because I saw I can answer the question. To me, I get the 36 month for staking, but people asking the question, which one is better? We staking for 36 months, or we staking for short term? That really depends on what you need. See, for me, and let me answer it. For me, I have got millions of crew, so I don't really need more crew. So for me, I would like the liquidity of what UNTB offers me. So I will stake more of my crew for UNTB, but what I am going to do is I will stake some of my unlocked crew for 3 months, because I still believe that when that coin market cap thing comes out, our token is going to be in high demand over a period of, see what will happen, this is what I think will happen, is as we get closer to world crew beginning to unlock, the need to have crew as the stepping stone to world crew isn't as important, because and so the price will come down. I think the price of crew will go higher than world crew initially, because a lot of unsophisticated people, a lot of non-accredited investors will see the value in buying it because of the fact that it'll become a secure token. As we get closer to world crew starting to unlock, the relative value of crew will come down. So it will come back to the price of world crew. So what I'm going to do is I'm going to stake some crew for 3 months, so I have some available. So if what I think is going to happen, I will be able to sell some and make some money, make a little, there'll be a window of opportunity, I think, between 4 and 5.5 months after the exchange opens. I think there's going to be about a month opportunity to make some money, to make some good money on crew as people start to hear about it and they start to see it on CoinMarketCap, and then they want to buy it. I think that will last for about maybe 2 months, but then as people see that world crew is going to start to unlock, then I think they will be wanting to negotiate a better price to buy crew. And so at that time, if mine isn't staked, because I've only staked it for 3 months, that'll be the time that I'll convert those leftover crew that I haven't sold to world crew, and then I will add them to my staking for UNTB. So there you go. That's Richard's plan. It's right now it's close. It's very late in your time, so let me answer. Translate for them. Okay.
Hiện nay là đang rất là trễ ở nước của ông. It's what time your time right now? My time, it's 2:30 in the morning. Wow, it's 2 giờ sáng rồi quý vị. Hiện nay nơi ông ở là 2 giờ sáng mà ông rất là nhận lời mời để tham gia chương trình ngày hôm nay. Vì ông rất là quý Cẩm Nhung, lời mời Cẩm Nhung là ông rất là đấy. Ok, tôi rất là vui hân hạnh có mặt và ông muốn quay lại trở lại một ngày nào gần đây. Thế vậy nên là trước khi chia tay và Cẩm Nhung có hỏi cái câu hỏi của chị Thúy Phạm, Cẩm Nhung có thể trả lời. Riêng bản thân Cẩm Nhung thì Cẩm Nhung gửi 36 tháng rất là nhiều. Những cái cô đã mở khóa, còn lại Cẩm Nhung gửi 24 tháng để lấy UNTP tối đa. Nhưng mà riêng ông Richard ông nói là chúng ta nên chia ra gửi 3 tháng hoặc 6 tháng, 1 năm hoặc 18 tháng hoặc là 24 tháng, chúng ta chia ra để lấy UNTP tối đa. Nên là chúng ta đừng có gửi hết ra một chỗ mà chúng ta chia ra. Cẩm Nhung chia ra 36 tháng, Cẩm Nhung gửi một mớ, 24 tháng gửi một mớ, hầu như là đa số là Cẩm Nhung gửi 24 tháng. Tại vì Cẩm Nhung có nhiều, Cẩm Nhung sẽ có mở liên tiếp, còn những người ai có ít ta sẽ mở một mớ 36 tháng, một mớ 24 tháng, một mớ 18 tháng, mớ 1 năm và 6 tháng hoặc 3 tháng tùy cái việc. Chúng ta không có bị động để chúng ta có tiền xài hoài, đúng không ạ? Nếu chúng ta sợ chúng ta lỡ khi chúng ta cần tiền, đó là chúng ta phải tùy theo cái hoàn cảnh điều kiện của chúng ta phải dự phòng, đừng có bỏ hết vào một chỗ, như thế là không an toàn, không có nên. Để chi lỡ chúng ta sẽ bị động khi chúng ta cần tiền để chi phí trong gia đình. Đó là cái điều mà bản thân Cẩm Nhung làm và ông Richard cũng thế, mà đa số chúng ta không nên gửi hết 36 tháng mà cũng không nên giữ lại hết, vì chúng ta nên gửi vì chúng ta đã thấy chiến lược tập đoàn đi đường dài để càng lâu ru càng tăng. Trừ khi chúng ta để một mớ để chúng ta chi phí, hoặc đó chúng ta cần mua giống những cái gì mà nó quan trọng, nhưng mà nếu chúng ta bán sớm thì chúng ta cũng chẳng có mua được cái nhà, đúng không ạ? Nên chúng ta để lâu lâu chút chúng ta được có thể mua cái nhà, hoặc chúng ta làm cái gì đó nó quan trọng hơn. Còn chúng ta bán sớm chúng ta chẳng mua được cái gì cả, cũng có tiền, có thể là so với những cái số tiền ban đầu chúng ta đầu tư, chắc có thể là có nhiều bạn trẻ thấy cả đời các bạn chưa có số tiền lớn như thế, các bạn sẽ vội vàng bán đi, và các bạn chưa biết rằng là với giá hồi bữa ngày cuối cùng tập đoàn đóng sàn giao dịch nội bộ, Cẩm Nhung lời 10.000% quý vị, 10.000% chỉ có 18 cent thôi. Các bạn tưởng tượng nếu như đúng định hướng của tập đoàn giá lên 18 đô thì sao ạ? Giá lên 180 đô thì sao ạ? Giả sử Bitcoin nó đã lên gần hơn 20.000 đô, giả sử như khu chúng ta danh giá như thế, giả sử nó lên 18.000 đô thì sao ạ? Xin lỗi, 1.800 sao ạ? Điều gì cũng có thể xảy ra, nên chúng ta không nên bán nếu mà cần tiền, chúng ta chỉ bán ít thôi. Đó là lý do chúng ta chia ra ngắn hạn, trung hạn và dài hạn, để chỉ chúng ta không có bị động, chúng ta vừa có tiền để chi tiêu với trong gia đình, chúng ta không có phải khó khăn, hoặc là chúng ta chỉ đầu tư trong những khoản chúng ta có thể. Và hiện nay chúng ta chuẩn bị trong quá trình để lên sàn, giá vẫn còn rất rẻ quý vị. Nếu gói 10.000 chúng ta chỉ có mười mấy cent thôi, và trong thời gian không xa, hôm qua ai đã họp chúng ta đã biết giá trị chúng ta có thể 1 đô trong thời gian gần đây, không xa nữa, hoặc sang năm chúng ta có thể lên 10 đô quý vị. Đây là điều có thể xảy ra trong thời gian không xa nữa. Đó là lời Cẩm Nhung, cái gì Cẩm Nhung biết, có những điều Cẩm Nhung biết mà Cẩm Nhung không được phép nói ở đây, và Cẩm Nhung có thể chia sẻ là và khuyên các bạn nên giữ lại khi có thể và cố gắng giữ lại, trừ khi cần tiền mới bán UNTP và gửi tối đa để lấy UNTP và lấy UNTP đó bán. Vì Cẩm Nhung cũng như anh chị em ở đây, anh và anh Quý, ông Richard đều mong muốn anh chị em chúng ta trở thành những người giàu có cuộc sống ấm no, và đó là đúng là tiêu chí của tập đoàn, là để một ngày đó tất cả chúng ta đều có rất là nhiều tiền, đúng không ạ? Có nhiều tiền để chúng ta cùng chung tay góp một cánh tay để mang đến sự ấm no hạnh phúc, không chỉ riêng cho gia đình chúng ta mà đem ấm no hạnh phúc cho rất là nhiều người ở Việt Nam và trên toàn thế giới. Đây là một cái chiến lược rất là lớn, và để điều đó tập đoàn đã và đang dần dần thực hiện được điều đấy. Chúng ta sẽ thấy rất là nhiều ai mà đã tham gia những cái buổi webinar của các nước trên thế giới, ai cũng rất là vui, ai cũng nói là tôi thấy điều này đang hiện thật, và cái chiến lược của tập đoàn, bước đi của ông Andrei là đang dần dần để thực hiện hóa
cái ước mơ và cái sứ mệnh của tập đoàn vì hòa bình thế giới. Để hòa bình thế giới thì chúng ta cần phải rất là nhiều tiền. Không có tiền chúng ta không làm được, đúng không ạ? Chúng ta đã thấy rất là nhiều người giàu, người ta là những gia đình giàu có, người ta điều khiển thế giới, người ta có thể muốn chiến tranh, người ta có chiến tranh, người ta nắm quyền sinh sát trong tay, đúng không ạ? Đó là điều mà ông Andre mong muốn. Điều đó không còn là nằm những người giàu, không còn là những cái người điều khiển thế giới nữa, mà chúng ta, những thành viên chúng ta là những người trong số rất là nhiều người trên thế giới để cùng chung tay. Nếu tập đoàn chúng ta cần, chúng ta góp những cái đồng tiền chúng ta có để cùng ông Andre làm những việc ý nghĩa để hạn chế những cái nếu một rủi ro xảy ra. Và chúng ta đã thấy chẳng hạn chúng ta ở trên miền Trung vừa rồi chúng ta có thiên tai. Thiên tai là do ảnh hưởng của khí hậu, đúng không ạ? Ảnh hưởng của thiên tai, chúng ta thiên tai là do trời, thực ra cũng có một phần do lỗi của con người chúng ta. Nên chúng ta là cũng sẽ trong tương lai gần cũng như biết là tập đoàn chúng ta đang hướng tới việc bảo vệ môi trường xanh và đẹp, và bảo vệ cái hệ sinh thái, bảo vệ cái tầng ozone bằng cách chúng ta sẽ trồng thêm rừng hoặc làm những cái điều gì đó để ngăn cản cái thiên tai xảy ra. Điều này là điều mà song xa chúng ta sẽ có thấy được điều ông Andre sẽ làm. Chúng ta không chỉ là bảo vệ hòa bình thế giới, mà nếu mà thời bình là ông bảo vệ cái sự sống của con người, bảo vệ những điều tốt đẹp, mang lại những điều ấm no hạnh phúc cho mọi người. Đây là một điều mà Cẩm Nhung rất là tâm huyết, và Cẩm Nhung cho rằng đây là một cái điều mà trong cuộc đời Cẩm Nhung quyết định chọn để cống hiến làm việc cho tập đoàn New và là thành viên của tập đoàn New là một điều quyết định rất là sáng suốt, và Cẩm Nhung không bao giờ hối tiếc. Và Cẩm Nhung mong rằng nhiều anh chị em có cùng quan điểm với Cẩm Nhung và chung tay để giúp CEO Andre hoàn thành ước mơ. Và chúng ta cùng chung bảo vệ hòa bình thế giới. Thank you very much for watching us today, and thank you very much for Richard Bonell. I know it's late for your time right now. It's over 8 p.m. You need to go to bed. So it's we will watch from not only for in Vietnam but many countries. So now more people know about you, and as thank you for your contribution for today talk show, and thank you very much, and have a good night. Thank you. Okay. Cảm ơn quý vị. Bye bye. Ông Richard đã hơn 2 giờ sáng để ông đi ngủ. Cảm ơn ông. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Một lần nữa hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần tới, chủ nhật tuần tới. Sau chúng ta sẽ có hai người vị khách mời đặc biệt và một trong những vị lãnh đạo cao cấp của tập đoàn chúng ta vào chương trình ngày chủ nhật tuần tới. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn Quý đã nhận lời mời trong chương trình talk show ngày hôm nay, và hy vọng Cẩm Nhung và anh và nhiều anh chị em leader khác để cùng chung tay để đưa thị trường Việt Nam ở về vị trí số 1 theo cái mong muốn ban đầu của chúng ta, và đưa 1 triệu người Việt Nam trở thành cổ đông chiến lược của tập đoàn New. Đó là điều Cẩm Nhung mong muốn, và anh Quý chắc có thể cũng mong muốn điều đó. Hiện nay chúng ta đang có những cái bước tiến đã chuẩn bị đến gần để hoàn thành những cái ước mơ và sứ mạng của chúng ta. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Chào tạm biệt. Bye bye. Bye bye. Bye Richard. See you again. Okay, yeah. Bye Thuyền. Bye bye. Bye Cam. Bye.